Sáng sớm trên vùng biển quê hương, hàng trăm con tàu đánh cá của ngư dân đã sẵn sàng cho một ngày ra khơi. Biển lặng, sóng vỗ nhẹ và không khí tràn đầy hy vọng cho một chuyến đánh bắt bội thu. Trước mỗi chuyến ra khơi dài ngày, công việc chuẩn bị là vô cùng quan trọng. Từ sáng sớm tinh mơ, ngư dân đã tất bật chuẩn bị. Trong khoảng 3 ngày nhận 3 ngày. Từng thùng nước ngọt được đổ đầy, đảm bảo cho hành trình dài sắp đến. Rồi. Bình gas được đặt xuống hầm, phục vụ cho những bữa cơm nóng hổi giữa sóng gió. Những khối đá lạnh nối tiếp nhau lấp đầy khoang chứa, chuẩn bị cho từng mẻ cá tươi. Mỗi khâu đều đòi hỏi sự tỉ mỉ kỹ lưỡng, vì ngoài khơi xa là thử thách và cũng là nguồn sống. Hành trình mưu sinh giữa biển khơi bắt đầu từ chính những giờ phút âm thầm mà tất bật như thế này. Khi công đoạn chuẩn bị đã hoàn tất, tiếng máy tàu rền vang báo hiệu thời khắc khởi hành. Con tàu khẽ rung lên, từng chút một rời khỏi bến, như một người bạn lâu năm chia tay đất liền, hướng mình ra đại dương mênh mông. Mặt trời bắt đầu lên, ánh nắng trải dài trên sóng nước, phản chiếu những đôi mắt chất chứa hy vọng và sự quyết tâm. Phía sau là gia đình, là xóm làng thân thuộc. Phía trước là biển cả bao la, nơi mỗi con sóng đều có thể đưa về những mẻ cá đầy khoang, nhưng cũng chất chứa hiểm nguy. Gió biển lồng lộng, tiếng sóng vỗ dồn dập vào mạn tàu, không làm chùn bước những người con của biển. Với họ, biển không chỉ là nơi mưu sinh, mà còn là một phần máu thịt, nơi thử thách ý chí và gìn giữ truyền thống cha ông bao đời. Cứ thế, từng con tàu rẽ sóng mà đi, mang theo niềm tin, kỳ vọng và cả ý chí bền bỉ của những người sống cùng biển, hiểu biển và không ngừng vươn ra biển lớn. Thấy người ta làm nghề này hay thì sáng nào vất vả. Giữa trùng khơi không dấu mốc, công nghệ trở thành người bạn đồng hành tin cậy của ngư dân. Trên bàn điều khiển, thiết bị định vị GPS được kích hoạt, giúp xác định chính xác vị trí tàu và hướng đi giữa biển lớn mênh mông. Nhờ hệ thống này, bà con ngư dân có thể theo dõi lộ trình, ghi nhận các tọa độ đánh bắt hiệu quả, từ đó xây dựng chiến lược khai thác hợp lý, tiết kiệm thời gian và nhiên liệu. Sự kết hợp giữa kinh nghiệm truyền đời và thiết bị hiện đại đang từng ngày giúp nghề biển bền vững và hiệu quả hơn. Khi đã ra xa bờ, những chiếc bộ đàm trở thành cầu nối duy nhất giữa các tàu bạn. Trong tiếng sóng gió và động cơ ầm ĩ, những cuộc gọi ngắn gọn nhưng quan trọng vẫn đều đặn vang lên, chia sẻ vị trí, cảnh báo thời tiết hay chỉ đơn giản là hỏi thăm nhau giữa mênh mông biển cả. Đây không chỉ là phương tiện liên lạc mà còn là sợi dây gắn kết tinh thần giữa những người bạn biển sát cánh với nhau trong từng chuyến khơi xa. Anh đang lỗ ổn nào đây? Thế tình hình nào ngoài này có sóng gió gì không? Không có tí sóng nào à? Anh đang lỗ ổn nào đây? Thế tình hình nào ngoài này có sóng gió gì không? Với chạy nạn này. Mũi tàu hướng thẳng về phía chân trời, từng đợt sóng bạc đầu tạt ngang mạn nhưng không thể làm chùn bước. Động cơ gầm vang, đẩy con tàu vượt qua lớp sóng trắng, để lại phía sau là đất liền dần khuất xa. Giữa biển cả mênh mông, những người ngư dân không chỉ mang theo lưới chài và nhiên liệu, mà còn mang theo cả niềm tin, hy vọng và tình yêu với nghề. Giữa sóng gió đầy sương, ngư dân là những người không chỉ kiếm sống mà còn giữ gìn một phần hồn cốt của vùng biển. Mỗi người, mỗi câu chuyện là một lát cắt chân thật về cuộc sống giữa trùng khơi.
Vâng, tôi giới thiệu là tôi là Bùi Hùng, sinh năm 1971, quê quán khu 3 của Ngải, thị xã Quảng Yên. Tôi đã đi làm nghề năm nay là hơn 20 năm rồi. Như vậy cái ngành nghề chính mà anh đang hoạt động hiện nay là ngành nghề gì ạ? Tôi đang hoạt động là nghề đánh bắt hải thủy sản, là nghề lưới kéo. Như vậy các loại hải sản chính mà anh thu bắt được là thường là các loại hải sản gì ạ? Chúng tôi thường là đánh bắt tôm đất, tôm xanh đuôi là sản phẩm chính. Còn những loài cá thì mực thì là ít. Xin cảm ơn anh. Như vậy thông thường thì một chuyến đi biển của các anh là thường diễn ra trong khoảng thời gian bao nhiêu lâu? Chúng tôi thường là đi 3 buổi thì là về bến một lần. Như vậy là trong 3 buổi đó thì tổng một chi phí cho chuyến đi biển của các anh là thường khoảng bao nhiêu ạ? Bao gồm là chi phí nhiên liệu, chi phí liệu, chi phí nhân công, khoảng bao nhiêu trong một chuyến đi biển? Nếu như mà tính đầy đủ ra thì là một chuyến đi của chúng tôi là mất 10 triệu. Chi phí người, đá, dầu, thứ đồ ăn thức đựng là mất chục triệu. Nếu như tính rộng hơn, trong khoảng một năm thì riêng cái chi phí để anh mua sắm, thay thế, sửa chữa các loại ngư lưới cụ thì khoảng bao nhiêu ạ? Lưới một năm chúng tôi thay 2 cái, mỗi cái mất khoảng 20 triệu, là một năm mất 40 triệu. Thế các anh có tốn kém cái chi phí để sửa lưới và vá lưới thường xuyên không ạ? Thường xuyên thì cũng chi phí khoảng mỗi một chuyến đi là cái chi phí vào lưới này là mất hơn 1 triệu. Tiền cước vá. Dạ, xin cảm ơn anh rất nhiều. Trước mỗi chuyến ra khơi, những mắt lưới rách lại được cẩn thận vá lại từng chút một. Mỗi lỗ thủng, mỗi đoạn sờn đều có thể làm mất cả mẻ cá nên không ai dám làm qua loa. Công việc tưởng chừng đơn giản nhưng đòi hỏi sự kiên nhẫn và tỉ mỉ đến từng nút thắt. Dưới cái nắng gay gắt hay trong ánh đèn mờ ban đêm, ngư dân vẫn lặng lẽ ngồi đó, đưa tay luồn kim, đan từng đường lưới như một nghệ nhân. Một bộ lưới có thể tốn hàng chục triệu đồng, thậm chí hơn. Vì vậy, vá lưới không chỉ là sửa chữa mà còn là cách để tiết kiệm, để giữ lại cần câu cơm cho cả gia đình. Với ngư dân, lưới là tài sản, là sinh kế, là sự sống. Và từng đường vá chính là minh chứng cho sự nhẫn nại, bền bỉ của những con người sống nhờ biển, yêu biển và không rời biển. Cuộc sống ngư dân chưa bao giờ là dễ dàng. Với ngư dân, mỗi chuyến ra khơi là một lần đối mặt với thử thách, không chỉ từ sóng to, gió lớn mà còn từ chính những gánh nặng trong đời sống mưu sinh. Thiếu nhân lực, chi phí nhiên liệu và ngư cụ ngày một tăng cao, trong khi thời tiết thì luôn tiềm ẩn những biến động khó lường. Trong quá trình hoạt động thì anh thấy rằng hiện nay cái công việc hàng ngày của anh đang gặp những cái khó khăn gì ạ? Công
Công việc của chúng tôi làm thì nó đêm hôm nó cũng rất là vất vả. Thế, đánh bắt xa bờ thì là không đi được. Tại vì cái nghề nghiệp của chúng tôi nó hãy còn nhỏ, nhân lực thì không có. Bây giờ là tôi cũng muốn là các cấp chính quyền là có một ít hỗ trợ cho chúng tôi. Cái khoản thứ nhất là dầu, thứ hai nữa là và cái khoản lưới chúng tôi thì làm chúng tôi không sửa chữa được lại, làm một năm phải mất 2 cái chứ không vứt đi đâu. Nhưng mà bây giờ có một cái hỗ trợ là lưới chài tái chế lại để chúng tôi làm nó bớt cái chi phí đi. Một năm chúng tôi chi phí nhiều quá, 40 triệu tiền lưới này, tiền dầu nó cũng mất nhiều, chúng tôi để ra không được bao nhiêu, làm đêm hôm thì vất vả. Mong muốn trong tương lai cái nghề cá mà các anh các chú truyền cho thế hệ tương lai thì các anh mong muốn trong tương lai cái nghề cá của mình nó sẽ phát triển như thế nào? Trong tương lai thì tôi cũng mơ ước là cái nghề cá này nó được bền vững. Chúng tôi từ ngày sinh ra thì là cái truyền thống của nghề cá này là của ông cha để lại. Cái đánh bắt thủy sản này tôi cũng muốn là các con các cháu nó nối nghề. Là hiện nay các cái vấn đề về môi trường, trong đó có vấn đề ô nhiễm nhựa ở trên cái vùng biển mà anh đang đánh bắt thì nó đang diễn ra như thế nào ạ? Cái vấn đề môi trường thì là các cấp chính quyền cũng thu gom rác thải như nhựa chẳng hạn. Biển bây giờ nó trong sạch, sạch sẽ, không có vấn đề gì mà cản trở về cái việc đánh bắt thủy sản. Khi mặt trời bắt đầu ngả bóng, cũng là lúc tàu cá đã cập tới vùng biển đánh bắt quen thuộc. Giữa mênh mông sóng nước, những ngư dân bắt đầu một công đoạn quan trọng, thả lưới. Từng mảng lưới lớn được buông xuống biển với sự phối hợp nhịp nhàng, dứt khoát của những đôi tay đã quen sóng gió. Đây là giai đoạn yêu cầu sức lực, sự chính xác và kinh nghiệm, vì chỉ cần một sai sót nhỏ, cả mẻ lưới có thể trở nên vô ích. Không khí trên tàu lúc này không ồn ào nhưng đầy tập trung. Mỗi người một việc, ai cũng hiểu rằng từng mẻ lưới được thả xuống là niềm hy vọng cho một chuyến biển đủ đầy. Những con sóng lặng dần dưới ánh chiều, nhưng phía sau sự bình yên ấy là một hành trình lao động lặng thầm đang diễn ra. Lưới đầu tiên được kéo lên khỏi mặt biển, cũng là lúc con tàu bước vào giai đoạn lao động mệt nhọc nhất trong ngày. Trên boong tàu, trong tranh giữa biển khơi, những mẻ lưới nặng trĩu được kéo lên từng đợt. Niềm vui hiện rõ trên nét mặt từng người, ở trong mỗi mẻ lưới là công sức, là hy vọng của cả một chuyến đi xa.
Cá tôm được phân loại ngay tại chỗ, những con còn sống được giữ riêng để giữ độ tươi, những con đã chết phải nhanh chóng loại ra. Các mẻ cá được thả xuống và kéo lên liên tục. Công việc này lặp đi lặp lại không ngừng giữa mùi tanh nồng của cá và vị mặn chát của gió biển. Mỗi người một việc, mỗi đôi tay đều không ngơi nghỉ. Không chỉ là lao động, đó còn là nhịp sống của những con người lấy biển làm nhà, lấy sóng gió làm bạn đồng hành. Khi những mẻ cá cuối cùng được kéo lên từ lòng biển và được phân loại ngay trên khoang thuyền, niềm vui như bừng sáng trên khuôn mặt rám nắng của những người ngư dân. Đó là thành quả sau nhiều giờ lênh đênh giữa trùng khơi, chống chọi với sóng gió, cái lạnh và cả sự mệt mỏi tột cùng. Thế nhưng sau nụ cười ấy, người ta vẫn có thể thấy phảng phất đâu đó một nỗi trăn trở. Bởi tài nguyên biển vốn từng được xem là hào phóng và dồi dào, giờ đây đang dần cạn kiệt. Cá không còn nhiều như trước, sản lượng mỗi chuyến biển ngày một bấp bênh. Ngư trường thì ngày càng xa bờ hơn, buộc ngư dân phải đầu tư nhiều hơn vào nhiên liệu, trang thiết bị và cả thời gian bám biển. Trong khi đó, chi phí ngư cụ, nhân công, bảo trì tàu thuyền lại không ngừng tăng cao. Để hiểu rõ hơn về thực trạng và khó khăn nghề cá hiện nay tại địa phương, nhóm phóng viên đã có cuộc trao đổi với ông Đỗ Đình Minh, Chi cục trưởng Chi cục Biển, Hải đảo và Thủy sản Kiểm ngư tỉnh Quảng Ninh. Xin ông có thể cho biết đôi nét khái quát về tiềm năng khai thác thủy sản tại vùng biển Quảng Ninh hiện nay? Quảng Ninh là một trong những cái tỉnh có điều kiện để phát triển kinh tế thủy sản, trong có những việc khai thác. Quảng Ninh thì được xác định là một trong 4 ngư trường trọng điểm của cả nước, với cái chiều dài bờ biển 250 km, vùng biển ven bờ được xác định là khoảng 6.000 km vuông, vùng động, vùng khơi, tổng cái diện tích được xác định khoảng trên 12.000 km vuông. Đây là một trong những cái lợi thế để phát triển khai thác. Thứ hai là Quảng Ninh cũng có điều kiện là được bao bọc bởi cái hệ thống đảo phía ngoài, do đó tạo nên những cái vùng vịnh kín gió rất phù hợp cho các ngành khai thác thủy sản ở trong cái vùng biển ven bờ. Thứ ba nữa là cái ngư trường nguồn lợi của Quảng Ninh
rất là phong phú, đa dạng. Từ đó nó tạo điều kiện để cho cái ngành khai thác thủy sản phát triển. Và Quảng Ninh cũng có đội tàu tương đối lớn, xấp xỉ 6.000 tàu, trong đó tập trung chủ yếu khai thác ở cái vùng biển ven bờ. Đây là một trong những cái mà đội tàu lợi thế, nhưng nó là cái hạn chế của nghề khai thác thủy sản. Xin ông cho biết thêm đôi nét về các thông tin về những rào cản hoặc những khó khăn do việc phát sinh các nguồn rác thải trên biển, trong đó có rác thải về ngư lưới cụ của ngành đánh bắt thủy sản đối với hoạt động quản lý ngành thủy sản tại địa phương ạ. Nói về khó khăn thách thức thì ở đây có những yếu tố như sau. Thứ nhất, hiện nay là cái không gian ngư trường khai thác của cái nghề khai thác thủy sản đang dần bị bó hẹp do các hoạt động phát triển kinh tế xã hội, đặc biệt là cái việc mà nuôi trồng thủy sản phát triển cũng như là khu bảo tồn. Thứ hai là hiện nay là cái đội tàu khai thác ven bờ quá lớn, dẫn đến cái áp lực của cái vùng biển ven bờ, làm cho cái nguồn lợi suy giảm, thậm chí có nguy cơ cạn kiệt. Thứ ba nữa là vùng biển Quảng Ninh có rất nhiều đảo, rất nhiều luồng lạch, rất nhiều bãi ngang, nên việc kiểm tra kiểm soát là gây khó khăn, bất lợi cho cái việc hoạt động thanh tra kiểm tra. Và một cái ý nữa là rất quan trọng, đó là cái hiện nay là phần lớn ngư dân của chúng ta có ý thức chưa tốt, trình độ vẫn thấp, đặc biệt là cái điều kiện kinh tế khó khăn, dẫn đến là vẫn đâu đó vẫn còn việc và sử dụng những ngư cụ, những cái nghề nghiệp tận diệt, thậm chí hủy diệt. Đây là những cái mà ngành đang phải đối mặt. Cùng với đó là hiện nay một cái lượng không nhỏ cái rác thải từ sinh hoạt cho đến rác thải của cái ngư lưới cụ mà bị hỏng, mà đâu đó người dân không thu gom về bờ mà xả trực tiếp xuống biển. Điều này ảnh hưởng rất lớn tới cái hệ sinh thái vùng biển, đặc biệt là cái hệ sinh thái mà dạng san hô, thảm cỏ biển trong cái vùng biển như Vịnh Hạ Long, Bái Tử Long và Cô Tô. Giữa những khó khăn chồng chất ngoài khơi, những con tàu vẫn ngày ngày bám biển. Sau những ngày đêm lênh đênh giữa biển lớn, chuyến tàu lại tìm về bến cũ. Mỗi con cá, mỗi mẻ lưới là kết tinh của bao mồ hôi vất vả. Ngư dân hối hả chuẩn cá lên bờ, thương lái chờ sẵn, cân từng khay, trả từng đồng. Những tờ tiền được đếm vội bên khoang tàu còn ướt, nhưng chẳng thể nào đong đếm được công sức bỏ ra giữa trùng khơi. Khi cá đã vào bờ, một nhịp sống khác lại bắt đầu nơi chợ cá, ồn ào tấp nập, mặn mòi hơi biển và mùi lao động mưu sinh. Trăm mấy chứ Mai ơi. Con bé bé nhận lừa nó bảo người con không. Cá đã vào bờ, tiền đã cho tay, nhưng cái giá thực sự của mỗi chuyến biển không chỉ là đồng bạc nhận về. Đó còn là áp lực mưu sinh trong bối cảnh nguồn lợi cạn kiệt, môi trường biển bị tổn thương và cuộc sống ngư dân ngày càng khó khăn hơn. Để người biển không trở thành cuộc đánh đổi bấp bênh, những giải pháp bền vững đã và đang được đặt ra, từ quản lý đội tàu đến giao quyền biển và nâng cao ý thức bảo vệ môi trường. Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Chi cục trưởng Chi cục Biển, Hải đảo và Thủy sản tỉnh Quảng Ninh về những định hướng quan trọng này. Xin ông chia sẻ những giải pháp hoặc là những kết quả mà tỉnh Quảng Ninh đã và đang triển khai. Nói về cái giải pháp thì tiềm năng thế mạnh có, thách thức có, nhưng chúng ta cũng phải tập trung vào một số giải pháp mà chúng tôi cũng đã và đang triển khai như sau. Thứ nhất là về lâu dài thì chúng ta phải sắp xếp cơ cấu lại đội tàu
cho nó phù hợp với cái trữ lượng nguồn lợi của từng vùng biển. Trong đó là tập trung giảm nhanh mạnh cái độ tàu ven bờ. Đây là một trong những giải pháp có thể chúng ta giảm thải cái phát sinh cái ngư lưới cụ trong quá trình hoạt động trên biển. Thứ hai nữa là cũng đẩy nhanh cái việc giao biển để người dân được chuyển đổi từ nghề khai thác sang nghề nuôi biển, cũng là một trong những giải pháp để giảm thiểu cái rác thải nhựa cũng như là rác thải từ ngư lưới cụ. Và thứ ba nữa là tập trung tuyên truyền phổ biến đến người dân về các tác hại của rác thải nhựa cũng như là ngư lưới cụ bị hỏng, không thu gom xử lý. Đồng thời cũng siết chặt quản lý, tăng cường kiểm tra giám sát việc thực hiện các quy định về vệ sinh môi trường trong cái quá trình khai thác, rồi thu gom, bảo quản từ những cái vật liệu sinh hoạt cho đến rác thải nhựa cho đến ngư lưới cụ. Từ đó thì có thể dần dần từng bước làm xanh sạch cái môi trường biển. Tư liệu giảng dạy cho các em sinh viên khoa thủy sản với khoa môi trường. Vâng. Các bác sinh viên thì có mà học nhé. Có mà học. Năm nay ra trường chưa? Đó. Đi nằm biển rất là vất vả đây này. Đây này. Đánh 3 ngày thông đêm là đi 4 ngày là đi thông ngày thông đêm mới được 4 triệu. 230.000 đây này. Đấy, còn bo cho 4.000 nữa đấy. Đấy, còn đây này bà chủ với con bo cho 4.000 đây này. Đó. Các bác sinh viên cố gắng mà học được theo nghề biển nhé, vất vả. Cháu cảm ơn. Soi cho người ta. Đây cái cảnh rất đẹp. Có thể thấy, để đảm bảo nguồn lợi khai thác bền vững cho người dân, ngành nghề đánh bắt hải sản phải trải qua rất nhiều khó khăn và thử thách. Vừa phải bảo vệ môi trường biển, nguồn sống quý giá của ngư dân, vừa phải đáp ứng nhu cầu kinh tế của bà con vùng biển. Chính vì vậy, để khai thác bền vững, việc bảo vệ môi trường biển là điều kiện tiên quyết. Bằng cách tái chế ngư lưới cụ, thải bỏ đúng cách những ngư cụ hư hỏng, giữ gìn vệ sinh môi trường biển và đánh bắt hợp lý, ngành nghề đánh bắt mới có thể phát triển lâu dài, hài hòa giữa con người và thiên nhiên. Giữa biển khơi mênh mông, mỗi chuyến ra khơi là một hành trình mưu sinh đầy nhọc nhằn. Sau lưng họ là sóng gió, trước mặt là tương lai nhiều ẩn số. Thế nhưng, những con người ấy, với làn da rám nắng, đôi tay chai sạn, vẫn miệt mài bám biển, không chỉ để kiếm sống mà còn gìn giữ một nghề truyền đời, một phần hồn cốt của làng chài ven biển. Kết thúc hành trình làm ngư dân trên biển, giản dị, làm lũ nhưng cũng đầy kiêu hãnh. Biển vẫn ở đó, người vẫn ra khơi và hành trình mưu sinh vẫn tiếp diễn như nhịp thở không ngơi của làng chài bên sóng nước.